DJI FPV của hãng cho những cú máy mà nó cần sóng nó ổn định. Ví dụ nó mất sóng ấy, tự động quay về hoặc nó đứng lại đấy để tôi chạy nhặt. Cần những cú máy khó hơn, yêu cầu kỹ thuật cao hơn thì tôi sẽ sử dụng những chiếc drone build này. Và trên drone build tôi sẽ dùng cái GoPro Next drone, nó cõng nó được nhẹ nhàng hơn. Thì ở đây tôi cũng sử dụng một cái nguồn cấp cho Go là trực tiếp từ ESC lên. Thì ở trong những cái điều kiện bay cụ thể thì mình vẫn cần những con quắc của hãng này. Và con quắc của hãng này thì chúng tôi đã độ lại để cho nó khỏe hơn. Tôi set lại rate để cho nó bay theo đúng cái ý mình muốn hơn. Thực sự thì là cái rate mặc định của nó bay hơi bị khó, nó bị văng đuôi khá là nhiều, thì phải set lại cái tham số một tí để nó bay được theo ý mình.